Skyteam thì chắc chắn là một tựa game khá là nổi đình nổi đám trong năm 2023 và cả 2024 nữa. Vậy nên thì chả có lý do gì mà mình không làm một video đánh giá tựa game này. Và chào mừng các bạn đã đến với đánh giá Skyteam. Cho các bạn chưa biết, Skyteam là một tựa game co-op dành cho 2 người và chỉ 2 người thôi. Đây là nơi mà bạn và đồng đội phải phối hợp để hạ cánh an toàn một chiếc máy bay trước rất nhiều rủi ro có thể gặp phải. Với luật chơi đơn giản, thời gian chơi ngắn nhưng lại đầy tính thử thách, đây là một trò chơi cực kỳ phù hợp cho những người thích trải nghiệm những điều kịch tính. Chúng ta cùng đến với chi tiết nhé. Luật chơi của tựa game này rất là đơn giản, mặc dù là nó có khoảng 12 trang trong một tờ luật đấy. Đúng là 12 trang thật, nhưng mà nó lại rất là dễ hiểu. Người ta nói rất là chi tiết về các thứ mà chúng ta cần phải để ý. Vậy nên là mặc dù là nó có dài ấy, nhưng mà các bạn chỉ cần học thuộc một lần thôi là khó để quên được. Thực ra thì cũng không phải là học thuộc, mà các bạn chỉ cần trải nghiệm qua một lần thôi là các bạn sẽ không thể quên được cách chơi của nó. Thời gian chơi ngắn, thời gian chơi chỉ khoảng 15 đến 20 phút thôi, cùng lắm lên khoảng 30 đến 40 phút nếu như các bạn nghĩ lâu. Bởi vì là tựa game này chỉ trải qua 7 vòng chơi thôi, nên là một buổi chiều các bạn có thể chơi tựa game này rất là nhiều lần. Và trong tựa game này nó còn có một số mode chơi mà nó giới hạn thời gian nữa. Cụ thể là mỗi một vòng chơi các bạn chỉ có 60 giây thôi, vậy nên là các bạn chỉ chơi mất khoảng độ 10 phút. Vậy thôi. Tuy đơn giản như vậy nhưng mà trò chơi này lại mang lại tính thử thách rất là cao, khi mà có những cái xúc xắc đấy, và mỗi người chơi sẽ có từng lượt một, cũng như là khi mà các bạn thực hiện hành động ấy, các bạn sẽ không được trao đổi với nhau. Vậy nên là cái việc mà chúng ta lỡ nhịp với người đồng đội của mình sẽ có thể khiến cho chúng ta gặp nhiều cái khó khăn trong tương lai. Chính vì vậy thì trò chơi này nó mang lại cho chúng ta một cái, đấy là nó rất khuyến khích sự hợp tác. Nếu như bạn quen chơi những trò chơi mà nói đến sự ganh đua và chỉ có một người chiến thắng thôi thì Skyteam sẽ phù hợp để cho các bạn luyện được tính hợp tác, cụ thể là làm việc nhóm và tuân theo những cái phương hướng mà nhóm đã đặt ra. Và cuối cùng thì Skyteam sẽ kích thích tư duy cho các bạn. Các bạn sẽ phải tính toán là không phải lúc nào mọi thứ cũng đều hoàn hảo theo ý của chúng ta. Vậy nên là các bạn sẽ phải tính toán xa hơn một chút, cụ thể là 1 hoặc 2 lượt sau nữa. Thì như vậy Skyteam sẽ khiến cho các bạn phải động não rất là nhiều. Nếu như các bạn là một con mọt sách thì Skyteam sẽ phù hợp với các bạn đấy. Điểm yếu của Skyteam thực ra có thể cũng sẽ là điểm mạnh, khi mà xúc xắc nó mang lại sự ngẫu nhiên, và chính cái sự ngẫu nhiên đó khiến cho người chơi phải kích thích cái tư duy của mình một cách nhanh nhạy hơn nữa để chúng ta có thể ứng biến với tình huống hiện tại. Thì đây có phải là điểm yếu không nhỉ? Có thể là điểm yếu bởi vì nó có tính ngẫu nhiên, nhưng mà tính ngẫu nhiên là thứ luôn luôn phải có trong bất kỳ một tình huống nào. Các bạn có thể thấy là trong cuộc đời của mình cũng đầy sự ngẫu nhiên mà. Vậy nên thì thế đấy là điểm tốt hay điểm xấu, các bạn tự quyết định nhé. Và đây sẽ là thứ mà mình muốn nói tiếp theo sau khi nói qua về điểm mạnh và điểm yếu. Đấy chính là tính immersive và high drama. Immersive theo mình dịch ra thô ấy, thì nó sẽ là tính nhập vai, còn high drama thì là độ kịch tính cao. Nói về tính immersive thì người chơi sẽ được trải nghiệm giống như đang lái một chiếc máy bay thật. Thực ra thì cũng không phải 100%, nhưng mà nếu các bạn đưa mình thỏa sức tưởng tượng ấy, thì các bạn giống như đang lái một chiếc máy bay thật. Khi mà cái bàn chơi có những cái bộ phận hay là những cái thông tin giống như là các bạn đang ở bảng điều khiển của máy bay, và các bạn sẽ giống như các phi công ấy, bật công tắc này, rồi gạt công tắc sang bên kia này, rồi đưa máy bay về thế cân bằng này. Đấy là một thứ mà chắc chúng ta sẽ hiếm khi trải nghiệm được khi các bạn chơi những trò chơi khác. Điều thứ hai là tính immersive ở đây, đấy chính là cốt truyện hấp dẫn. Tại sao lại là cốt truyện hấp dẫn? Các bạn có thể thấy là các thông tin thì tự đơn giản, tuy nhiên thì trong những cái phần mô tả này nó sẽ có cái cốt truyện và hình ảnh đi kèm. Vậy nên là bạn sẽ phần nào mường tượng được cái tình thế hiện tại của mình sẽ ra sao. Và như vậy thì nó sẽ đưa các bạn vào cái bối cảnh là chúng ta phải tư duy nhanh gọn như thế nào để tạo ra được tình huống tốt nhất cho toàn bộ cái chuyến hành trình này. Ví dụ như cái kịch bản đầu tiên ở Montreal, Your first flight going well,
The sun is rising over the horizon and the snow-covered landscape is magnificent as you glide over the Saint Laurent River. Perfect condition for a smooth landing. Thì đó là một cái kịch bản cho chuyến bay đầu tiên của các bạn. Chuyến bay đầu tiên thì luôn luôn là tốt đẹp rồi, nhưng mà chúng ta thử đọc một chuyến bay tiếp theo nhé. Đây chính là chuyến bay ngay sau đó ở Hurt Brown. You see a river Thames cutting a black channel through the lights of London. Are you near the airport? There is traffic at the end of your approach. Stay calm and land your plane. Tức là cái chuyến đi thứ hai của chúng ta đã có một chút gọi là tình huống về giao thông, đúng không? Ở phần cuối điểm đến thì chúng ta cần phải bình tĩnh và hạ cánh an toàn. Thì đấy chỉ là cái câu chuyện thứ hai thôi, và còn rất nhiều câu chuyện khác nữa. Cụ thể là có khoảng 15 này, 20 câu chuyện. Đó là những câu chuyện rất là hấp dẫn. Về tính high drama thì ở đây là kịch tính cao, đúng không? Các bạn, khi mà các bạn đã nhập vai rồi và các bạn sẽ thấy được là cái chuyến bay của chúng ta khi hạ cánh rất căng thẳng. Đấy, các bạn sẽ phải suy nghĩ rất là cặn kẽ, cũng như là thúc ép cái tư duy của mình sao cho tìm ra được phương án tốt nhất. Ngoài ra thì chúng ta luôn luôn có những nguy cơ thất bại dẫn đến từ nhiều yếu tố, nhưng mà cái mà các bạn có thể nhìn rõ nhất đấy là kết quả của xuất sắc. Và khi mà các bạn đã vượt qua những khó khăn đó và đạt được chiến thắng ấy, thì chúng ta sẽ có cảm giác chiến thắng rất là tuyệt vời. Giống như các bạn vừa mới trút bỏ một gánh nặng, giống như các bạn vừa thực sự cứu sống hàng trăm mạng người vậy. Và kết hợp của hai cái tính immersive và high drama sẽ mang lại cho bạn những cái trải nghiệm độc đáo, cũng như là khiến cho bạn gây nghiện cái cảm giác này và bạn sẽ muốn chơi nhiều hơn. Đồng thời cái tựa game này sẽ để lại cho các bạn những cái ấn tượng sâu sắc, bởi vì là với 20 kịch bản và các bạn sẽ có rất nhiều ending khác nhau do các bạn tự tạo ra thôi. Thì đó là những trải nghiệm cực kỳ tuyệt vời và đáng nhớ. Và vừa rồi thì mình đã nêu lên các ý kiến cá nhân của mình về tựa game Skyteam. Các bạn thấy sao? Nếu các bạn thấy video này hay, hãy like, subscribe cũng như đăng ký trên kênh hội viên của Kboard Game nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.